Trời ơi, bữa nay Vú chơi liều, phóng qua mương luôn. Muốn đi từ clip này qua clip kia phải vòng ra trước rất là xa. Mà bữa nay Vú làm biếng quá, cho nên phóng mương luôn. Vú đứng bên kia, tôi đứng bên đây lôi phụ qua. Lọt một cái là đổ nợ ha. Đưa tay cái đã là hả nghĩ sao? Đưa tay trước rồi. Bây giờ nó mày ơi. Hay là chỗ cục nó. Vậy đó. Chính xác lại. Chính xác lại chút nữa vô. Chỗ này là vô chỗ nào? Chỗ này đi ha. Chỗ này hả?